Phùng Tiểu Cương tái xuất nhờ Triệu Lệ Dĩnh, Trương Nghệ Mưu, nếu biết trước tôi đã chọn cô ấy. Tôi nghe nói những người thích và theo dõi bài viết sẽ gặp may mắn. Nếu bạn muốn may mắn, hãy bắt đầu bằng cách theo dõi tôi. Chúc bạn thịnh vượng và giàu có. Thật sự rất thú vị khi thấy Phùng Tiểu Cương và Triệu Lệ Dĩnh hợp tác để thực hiện một bộ phim. Hoa Hướng Dương đang rất được ưa chuộng tại phòng vé, đạo diễn Phùng đã có sự trở lại ngoạn mục. Tôi hớ rằng Dinh Bao vẫn còn mũm mĩm khi cô ấy tham gia Yahoo Star Search. Tôi đoán là giám đốc Phùng không bao giờ nghĩ rằng cô gái này sẽ trở nên nổi tiếng như vậy trong tương lai. Giờ đây, cô là nữ hòa. NG Rating, bà trùm đầu tư và là người chiến thắng hoàn toàn trong cuộc sống. Thật sự là tuyệt vời. 18 năm không phải trôi qua đột xác từ một cô gái trẻ thành New Hululian hiện tại. Tôi đoán chỉ có cô ấy mới biết được sự cay đắng trong đó. Tầm nhìn của đạo dê. Diễn Phùng quả thực rất sắc bén, đợt hợp tác này chính là một khoản lợi nhuận khổng lồ. Nhưng vì cả hai đều là cố vấn chương trình tài năng, tại sao Trương Nghệ Mưu lại không thích Ứng Bảo? 18 năm trước tôi đã không thích cô ấy, và 18 năm sau, Ứng Bảo vẫn chỉ là một vai phụ Họ trong Nghe Điều 20. Mặc dù đạo diễn Trương khen cô ấy sinh ra để diễn xuất, nhưng vai chính cuối cùng không phải đã thuộc về Lưu Hạo Thôn sao? Tiêu chí tuyển diễn viên của đạo diễn thực sự khó hiểu. Nghĩ đến việc Trương Nghệ Mưu nhớ nhung anh Bảo, không biết bây giờ ông có cảm thấy chút hối tiếc không? Dinh bao giờ cũng không còn là cô bé chờ được chọn nữa. Bây giờ anh ấy đã có cúp trên tay và ví ấy có thể chụp ảnh bất cứ thứ gì anh ấy muốn. Trong Hoa Hướng Dương, cô không chỉ là nữ diễn viên chính mà còn là nhà sản xuất. Sự thay đổi danh tính này thực sự rất cảm động. Tôi có thể nói gì về bộ phim Hoa Hướng Dương? Các đánh giá khá trái chiều. Có người cho rằng Dinh Bao đã khắc họa chân thực nỗi thống khổ của người phụ nữ nông thôn, trong khi có người lại cho rằng cô đã cố gắng quá mức. Riêng tôi thấy diễn xuất của Dinh Bao vẫn tốt, nhưng bối cảnh vai diễn thì quá thê thảm. Kết hợp với kinh nghiệm của cô trong nhiều năm, màn trình diễn thậm chí còn nói thế nào. Nhỉ? Điều này khiến mọi người cảm thấy đau khổ hơn nữa. Nhân vật Cao Nguyệt Tường thực sự khiến tôi khóc. Bị chồng bỏ rơi, con gái bị bắt nạt, ai có thể chịu đựng được. Khi Dinh Bao vào vai này, có lẽ cô ấy đã nhờ vào đó, đó là lý do tại sao có cảm giác như cô ấy đang làm quá. Nhưng nếu suy nghĩ theo góc độ khác, đây cũng có thể là một bước đột phá. Trước đây, Dinh Bao luôn ngọt ngào và dễ thương. Bây giờ, cô ấy đang thử sức với một vai diễn bi thảm như vậy, điều này có thể được coi là một sự tiến bộ vượt bậc trong khả năng diễn xuất của cô ấy. Và bây giờ anh ấy là nhà sản xuất. Tôi chắc chắn thích bộ phim này hơn trước. Cô ấy đã đến vùng nông thôn trước 3 tháng để trải nghiệm cuộc sống, xuất hiện với khuôn mặt không trang điểm và luyện tập phương ngữ và ngôn ngữ ký hiệu. Sự chuyên nghiệp của cô ấy không thể chê vào đâu được. Sự thành công của một bộ phim không chỉ phụ thuộc vào diễn viên mà còn phụ thuộc vào kịch bản, đạo diễn, hậu kỳ, vân vân. Với tư cách là nhà sản xuất, Dinh Bao có trách nhiệm thể hiện điều gì đó sâu sắc hơn thông qua bộ phim này, nhưng hiệu ứng cuối cùng, nói thế nào nhỉ, mỗi người lại cảm nhận khác nhau. Trên thực tế, sự thay đổi của Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu có dấu hiệu khi cô tham gia Hạnh Phúc Muôn Nhà. Sự kiên trì và nhẫn nại của Hạ Hạnh Phúc phản ánh một cách tinh tế hoàn cảnh cay đắng của Cao Nguy Tường. Điều này có thể là cố ý từ phía cô ấy, muốn tìm kiếm sự đột phá trong vai diễn, hoặc có thể là sự thể hiện trải nghiệm của riêng cô ấy, giải phóng cảm xúc trong màn trình diễn. Nhưng trong mọi trường hợp, sự chuyển đổi này đòi hỏi lòng dũng cảm và quyết tâm to lớn. Rốt cuộc, khán giả đã quen với sự ngọt ngào và đáng yêu của Anh Bảo. Dương Mịch, một nữ diễn viên trẻ khác sinh sau năm 1985, đã đưa ra một lựa chọn hoàn toàn khác. Cô vẫn tham gia đóng phim cổ trang hiệu về nữ hoàng giao thông.
Khô. NG có đúng hay sai trong hai lựa chọn này, chúng chỉ là những con đường phát triển khác nhau. Dương Mịch đang thực hiện những bước đi vững chắc để duy trì sự chú ý và sự nổi tiếng của mình. Triệu Lệ Dê. Ảnh đang tìm kiếm sự đột phá, thử thách nhiều loại vai diễn khác nhau và mở rộng phạm vi diễn xuất của mình. Xét theo phản ứng của thị trường đối với Xuân Phao, sự lột xác của Triệu Lệ Dĩnh không hề dễ dàng. Mặc dù doanh thu phòng vé đang bùng nổ, nhưng thông tin truyền miệng lại có nhiều ý kiến trái chiều. Một số người khen ngợi khả năng diễn xuất của cô, cho rằng cô đã thành công trong việc khắc họa hình ảnh một người phụ nữ nông thôn dày dạn kinh nghiệm, những người khác chỉ trích cô vì quá chú trọng dê vào việc biểu diễn và không thể thoát khỏi hoàn toàn gánh nặng thần tượng. Đây có thể là con đường tất yếu đối với những người đang trong quá trình chuyển đổi. Gương phản chiếu điểm mạnh và điểm yếu trong diễn xuất của cô. Làm S.O. để cân bằng giữa nhu cầu thị trường và mục tiêu cá nhân, làm sao để duy trì được bản sắc riêng trong quá trình chuyển đổi là những vấn đề mà cô cần phải liên tục suy nghĩ và khám phá. Đối với Phùng Tiểu Cương, thành công của Y Hoa Hướng Dương chắc chắn đã truyền cho anh một luồng sinh khí mới. Ông từng là nhân vật chủ chốt của nền điện ảnh Trung Quốc, nhưng trong những năm gần đây, ông liên tục gặp phải thất bại về cả doanh thu phòng vé và danh tiếng. Sự hợp tác này với Triệu Lệ Dĩnh có thể mang đến cho anh nguồn cảm hứng và hướng đi mới, giúp anh tiếp tục con đường sáng tạo cũ. Mình. Kha Thuần đã hỏi Triệu Lệ Dĩnh nhiều câu hỏi trong chương trình Tạp Kỹ. Phản ứng của Lý Nghệ Tiêu là một điều bí ẩn, và việc bán chính phú khi do You Know sau đó đã gây ra một cuộc tìm kiếm nóng bỏng. Trong ngày tiệc trà của các Triệu mời riêng chúng tôi đi ăn lẩu, và hỏi liên tiếp 5 câu hỏi để tìm hiểu thông tin chi tiết về Triệu Lệ Dĩnh. Lý Nghệ Hiếu đáp. Cô ấy vẫn luôn rất chuyên nghiệp. Trong vòng 4 giờ sau khi clip được phát sóng, chủ đề này đã có hơn 100 triệu lượt xem, 160.000 video phân tích tràn ngập trên màn hình, rating chương trình Tạp Kỹ ta. NG vọt 38%, do You Know, chứng kiến mức tăng 12 triệu lượt xem chỉ trong một ngày, lượt tìm kiếm quảng cáo sữa chua tăng 55% và hiệu ứng kéo dài của sự tương tác với người nổi tiếng đã định hình L. Ải các quy tắc giao thông trong ngành. Một cảnh nổi tiếng trong chương trình Tạp Kỹ, về cuộc điều tra vòng vo của Ke Chung. Trong chương trình nghệ diễn viên trà tiệc mới phát sóng gần đây, khi Kha Thuần gặp Lý Nhất Tiêu, người đóng vai Lâm Tiểu Nương trong Minh Lan truyện, anh lấy phê nghe nói cô Triệu sẽ đãi cả nhóm ăn lẩu R. Câu hỏi để hỏi thăm tình hình gần đây của Triệu Lệ Dĩnh một cách vòng vo. Kha Xuân, bây giờ anh Triệu còn thiết kế chi tiết cho diễn viên đối lập không? Lý Nghệ Hiếu, cười cô ấy vẫn luôn rất chuyên nghiệp. Dữ liệu dư luận, sau khi clip được phát sóng, lượng người đọc chủ đề đã vượt quá 100 triệu trong vòng 4 giờ và cư dân mạng đã tạo ra 160.000 video ngắn phân tích về cách nói vòng vo của hai giải mã ngành, chuỗi giá trị vô hình của các tác nhân hàng đầu. Các bên liên quan hiệu suất lợi ích hỗ trợ dữ liệu. Tỷ lệ người xem chương trình Tạp Kỹ tăng vọt 38% CSM Media Research theo dõi thời gian thực. Nền tảng video, bạn có biết không, có thêm 12 triệu lượt xem mỗi ngày báo cáo thường niên 2025 của Dung Data. Thương hiệu Triệu Lệ Dĩnh quảng cáo sữa chua, lượng tìm kiếm tăng 55% chỉ gương giao tiếp, hiệu ứng đuôi dài của tương tác với người nổi tiếng. Bạn có biết không, có tuổi thọ đáng kinh ngạc, 7 năm sau khi ra mắt, nó vẫn duy trì mức trung bình 8 triệu lượt xem mỗi ngày. Vai diễn Thịnh Minh Hổ của Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành hình mẫu cho những người mới vào nghề sau 9 năm. Chiến lược nâng cao của Kha Thuần, trước đó, anh từng tiết lộ trong một buổi phát sóng trực tiếp rằng mình mơ thấy Triệu Lệ Dĩnh chỉ trích kỹ năng diễn xuất của cô ấy, cụm từ này đã đứng đầu trong Top tìm kiếm. Sự cố này khiến chỉ số Baidu của anh tăng 270%. Đột phá trong quy tắc của ngành, tương tác sau bán hàng của phim truyền hình mở rộng từ diễn viên chính đến diễn viên phụ, và số người theo dõi Weibo của Lý Nghệ Tiêu tăng 120.000 chỉ trong một ngày. 4. Khu vực tương tác. Bạn nghĩ những lần Kha Chấn nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh nhiều nhất là A. Thực tế về một thế hệ diễn viên mới theo đuổi các ngôi sao B. Một quy tắc giao thông D.
Được thiết kế cẩn thận xe ảnh hưởng của những người tiền nhiệm trong ngành. Trên thực tế, sự thành công của một bộ phim không bao giờ được quyết định bởi một yếu tố duy nhất. Diễn xuất của diễn viên, sự chỉ đạo của đạo diễn, chất lượng kịch bản và hậu kỳ, mọi mối liên kết đều rất quan trọng. Đối với Triệu Lệ Dĩnh, cô không chỉ phải làm tốt công việc của một diễn viên mà còn phải đảm nhiệm trách nhiệm của một nhà sản xuất. Đây chắc chắn là một thách thức rất lớn đối với cô. Triệu Lệ Dĩnh sẽ mang đến cho chúng ta những bất ngờ gì trong tương lai? Chúng ta hãy cùng